các con những điều gì? Ba mẹ có vai trò gì trong sự trưởng thành của các con? Bạn có nghĩ về điều này nhiều không ha? Mình thì hay suy nghĩ về nó nhiều luôn. Mỗi ngày thì mình luôn thức dậy sớm nè, nấu bữa sáng cho các con. Và các con chào ngày mới với bữa ăn ấm áp bên gia đình. Nó thực sự là niềm vui để bắt đầu một ngày mới ha. Bữa ăn sáng với món ăn yêu thích này giúp các con có đủ năng lượng tốt cho một ngày học và làm việc nè. Là mẹ thì mình mong muốn gửi gắm tình cảm yêu thương dành cho các con thông qua bữa ăn tự nấu mà mình luôn chăm chút khi nấu. Bánh canh nè. Bánh canh này là cái sợi bánh canh mình đặt mua ở quê. Bánh canh sợi nhỏ nè, theo cái kiểu của Phan Rang Phan Thiết đó. Này sợi nhỏ nhỏ nhưng mà ăn rất là ngon nha. Làm từ một dạng nguyên chất. Cái nước dùng của bánh canh nè, mình sẽ nấu bánh canh cá dầm và chả cá nè. Từ cá cho vậy cái vị nước dùng nó rất là thanh mát, nên ăn thì sẽ cảm thấy mát nha. Cá này là cá ngừ đó, mà mình phi lê rồi nè để mình làm cá dầm trong bánh canh. Và còn cái xương này thì mình sẽ nấu nước dùng ha. Đây là đầu và chút hồi một phần xương cá đó, mình sẽ lọc và mình làm nước dùng ha. Và cá mình sẽ không có ướp bất cứ cái gia vị nào hết ha. Và bây giờ trong cái nước luộc mình cho một ít dầu nè, và cho một ít muối. Nước sôi bùng lắm rồi ha, to rồi. Mình cho bánh canh vào để mình luộc nha. Nói chung là mình bỏ một chút dầu ăn và một chút muối vào để luộc bánh canh, là để cho cái sợi bánh canh nó rời ra, nó dai ngon ha, và không có dính với nhau, và cũng đậm đà nữa vì có vị muối đó. Bánh canh này cũng mau chín lắm, mình luộc chắc cỡ khoảng trong vòng 3 phút thôi ha. Mình xả lại vào nước lạnh. Rồi bánh canh xả lại bằng nước lạnh nè. Nấu nước sôi để nấu nước dùng cho bánh canh cá dầm chả cá nha. Trong nước thì mình sẽ cho một củ hành tây ha, một miếng gừng ha, để cho khử cái mùi tanh của cá đó khi mình làm nước dùng đó. Và mình cho muối vào. Bánh canh chả cá và cá dầm này nấu theo kiểu của cái vùng Phan Rang rồi đó ha. Nước dùng nó trong, và mình sẽ cho cá vào nè, để mình lấy nước ngọt từ cá ra và dùng cái nước đó để làm nước dùng cho món bánh canh cá dầm chả cá luôn. Mình hớt bọt ra cho nước nó trong ha. Mình sẽ nấu cái cá này và cũng như xương cá trong vòng cỡ khoảng 10 phút ha. Cho nước nó ngọt, cái vị ngọt từ cá nó ra đó. Bây giờ mùi thơm nó cũng tỏa ra nhiều lắm rồi đó. Mùi cá nghe nó cũng dễ chịu. Khi nó nấu lên nó không có tanh đâu nha, vì có gừng và có hành đi cùng rồi đó. Mình đã cho xương cá ra rồi ha, và bây giờ mình chỉ giữ lại phần phi lê cá ở trong nồi nước dùng thôi. Mình nêm lại gia vị cho vừa ăn. Mình sẽ nêm một ít bột ngọt ha, một ít đường phèn. Sau khi nếm lại xem thử là mặn hay sao đó ha. Đây nồi nước dùng của bánh canh chả cá dầm cá đây, cá dầm đây. Vị rất là ngọt thanh luôn. Vị ngọt từ cá nó đã thanh rồi. Mình cũng cho một chút xíu đường phèn ha. Vị ngọt của đường phèn thì không có gắt, nó lại thanh nữa, ăn kèm với bánh canh bột gạo. Cũng không quên làm một chén nước mắm ớt thiệt nhiều thời cay ha, hành lá nè, và đầu hành nữa nè. Ăn với bánh canh ha, vừa thơm vừa ngon nè. Chả cá nè, cá này được làm từ cá mối đó. Mình thích cái loại cá này hơn khi làm chả đó. Nó sẽ không có bị bở, độ dai vừa phải, và ăn cũng ngọt á, vị ngọt của cá ngon đó. Rau ăn kèm bánh canh của mình nè, một ít bắp cải mình bào nhỏ ha, giá nè, và ngò. Ăn rau ăn kèm là với món này là đơn giản vậy á. Dĩa rau ngon ha, ăn rau nhiều là thích ghê luôn á. Mình cho chả cá viên nè vào tô ha, để mình chuẩn bị lấy nước dùng ra để ăn bánh canh nè, cá dầm và chả cá nè. Cho cá
món nóng nhưng lại không thấy nóng. Bánh canh từ cá thì ăn nó mát á, nó thanh á. Con trai của mình thì 17 tuổi ha, con gái của mình 13 tuổi. Ngoài việc chăm chỉ học tập ở trường thì các con luôn được mình và chồng của mình khuyến khích tham gia các hoạt động ngoại khóa, năng khiếu và tham gia các hoạt động xã hội. Theo mình thì bài học thiết thực của một đứa trẻ không phải là những lời giáo huấn mang đầy tính lý thuyết ha. Đứa trẻ sẽ học được nhiều kiến thức, nhiều kỹ năng hữu ích một cách nhanh chóng nếu tự bản thân chúng làm và có được những trải nghiệm từ công việc đó. Là ba mẹ thì mình mong tạo được cho con những trải nghiệm thực tế, giúp con có được những điều quý giá này. Đây là chương trình thời trang mà con trai của mình là một cộng tác viên làm việc tại bộ phận media của sự kiện này, và con gái là một người mẫu trình diễn tại chương trình thời trang này. Mình và chồng mình cảm thấy rất là vui khi chứng kiến những hoạt động của các con tại sự kiện nha. Niềm vui của một người ba nè, của một người mẹ khi thấy được các con của mình bắt đầu khôn lớn ha. Các con yêu quý sự lao động, điều vui nha. Các con cố gắng học hỏi để có thể làm tốt hơn công việc ấy qua từng ngày, là một niềm hạnh phúc của người làm cha làm mẹ. Và có lẽ ba mẹ thì chỉ cho con cái hình hài thôi ha. Còn cái cách làm việc của con như thế nào, phong cách của con ra sao, sẽ do con tự rèn luyện mà có. Ba mẹ yêu thương các con thì thật nhiều để các con được sống trong tình yêu gia đình nè, có sự vui vẻ, có được năng lực tích cực trong cuộc sống. Ba mẹ cũng cố gắng cư xử tốt với mọi người xung quanh để các con có thể nhìn thấy điều này và học hỏi. Ba mẹ tạo điều kiện để giúp con có được một môi trường học tập tốt ha. Ba mẹ chăm chỉ làm việc, chăm chỉ học hỏi để các con có thể lấy đó làm gương, học được giá trị của lao động mà nha. Mọi điều tốt đẹp mà ba mẹ có ha, ba mẹ đều có thể cho các con. Nhưng tất nhiên rồi không thể nào trở thành các con và làm thay các con được. Vì thế kiến thức là điều mà các con luôn phải học hỏi nè, và đạo đức là điều các con luôn phải rèn luyện mà. Bất kỳ việc gì mình cũng quan niệm rằng có khởi đầu thì mới có phát triển. Ai cũng có những bước đi đầu tiên, có va vấp thì mới có trưởng thành nha. Có trải nghiệm thì mới có kinh nghiệm, có chập chững thì mới có sự vững vàng. Và có giai đoạn mình chưa là ai cả, chưa có điểm nổi bật, chưa có thương hiệu gì, nhưng mà qua rèn luyện thì mới có ngày mình thật tỏa sáng luôn mà nha. Nhưng mình cũng rất là kha khắc, kỹ tính khi luôn yêu cầu khi làm điều gì đó thì hãy cố gắng làm đúng ngay từ đầu, chứ không thể làm cẩu thả, làm sai rồi sửa ha. Mình muốn làm việc gì cũng có phương pháp và nguyên tắc ngay từ đầu, chứ không làm theo kiểu làm đến đâu thì biết đến đó, hoặc làm sơ sài cho có làm, rồi nếu có hậu quả xấu thì đổ thừa về nguyên nhân này hoặc là vì nguyên nhân kia. Khi làm điều gì thì hãy chuẩn bị thật kỹ, có tinh thần tự tin và luôn cố gắng ở sự cao nhất ha. Mình nghĩ rằng mỗi người không tự nhiên được sinh ra, nhưng sống trên đời chúng ta không thể tự nhiên bị lãng quên được. Chúng ta đẹp nhất khi là ngôi sao của chính mình, tỏa sáng cho chính mình. Kiến thức nào cũng quý giá và kỹ năng nào cũng cần thiết, đúng không ạ? Ba mẹ thì không thể thay cho con làm mọi điều cho cuộc đời của các con được, nhưng ba mẹ có vai trò định hướng cho nhiều hoạt động của các con, có ảnh hưởng lớn đến sự hình thành và phát triển. Nhưng cách của các con ha, ba mẹ nỗ lực để tạo cho các con một khởi đầu tốt nhất có thể. Nhưng điều quan trọng, ba mẹ cũng luôn hiểu rõ các con sẽ bước vào thế giới bằng chính khả năng, tính cách và mục tiêu cá nhân của các con. Các con thì luôn được hướng đến sự học hỏi để có sự độc lập và có khả năng theo đuổi ước mơ của mình nè. Thời trang đã kết thúc vào lúc 11 giờ tối rồi. Đã khuya nhưng đường phố vẫn còn tấp nập nhiều lắm luôn. Có lẽ có không ít những người đang đi trên đường vào lúc này đây là những người vẫn đang làm việc rất là chăm chỉ mà ha. Tất cả đều cố gắng và đều nỗ lực cho một ngày mai tươi đẹp hơn nè. Mình nhớ nhiều người đã hỏi mình như thế này, là làm sao để có thể vừa làm việc vừa chăm sóc gia đình nhiều như mình như vậy.
Thật ra thì tại hoàn cảnh từ nhỏ cho đến giờ thì mình luôn phải nỗ lực gấp nhiều lần người bình thường thôi. Hoàn cảnh bắt buộc đó. Mình thì luôn tự lập và dựa vào ý chí của bản thân để vươn lên mà. Nên điều gì làm gì cũng có thể bền bỉ và mạnh mẽ. Vì thế mình tin rằng ai cũng có tiềm ẩn trong mình cái sự mạnh mẽ vươn lên rất là nhiều ha. Mới mua được cái nạc nọng heo nè, và sẽ làm mấy cái món như nướng, chiên rồi ăn nha. Cái nọng heo này nó ngon ha. Heo thì mình cho một ít dầu ha, và mình cho rán lên lửa vừa nhỏ thôi ha, để cho thịt bắt đầu chín từ từ. Một con heo thì tất nhiên là cái phần nọng heo này nó có ít thôi ha, nên mình mua được thì ăn cũng rất là ngon nha. Nó giòn sừng sực á, vừa có cái vân mỡ mà vừa có nạc, ăn nó vừa béo nhưng mà nó không có ngán. Có bắp cải nè, và chút hồi mình sẽ xắt ra và xào chung với cà rốt ha. Bắp cải tươi ha, do vậy khi xào chung với cà rốt nó sẽ ngọt lắm đây, ăn ngon. Mình sẽ nấu canh cà chua và trứng như vậy nè ha. Tàu hũ trứng nè, mềm á, ngon lắm, thích ăn đó nha. Cà chua tàu hũ trứng ha, thì mình cũng phi hành lên cho thơm ha, rồi bỏ cà chua vô tao. Rồi bây giờ nước sôi rồi thì mình cho tàu hũ trứng vào nha. Tàu hũ trứng này thì ăn đúng là mềm ngon, béo ha. Ở nhà mình rất là thích ăn cái canh này luôn. Nó thanh mát nè, ngon quá trời. Nước sôi trở lại thì mình bắt đầu nêm gia vị ha, bởi vì đậu hũ này nó chín nhanh lắm. Mình sẽ cho thêm một chút xíu nước mắm nha, tại vì cái hồi mình đã bỏ muối vào nước rồi đó. Và mình sẽ nêm một chút xíu bột ngọt, nêm cho vừa ăn. Rồi mình bắt đầu cho hành ngò vào ha. Nhà mình thì thích ăn hành ngò nhiều nhiều á. Cho hành ngò vào. Như vậy xong một nồi canh cà chua đậu hũ trứng rồi. Cho canh ra và ăn thôi. Một bữa ăn sẽ bắt đầu bằng cái việc cho canh ra thôi và ăn thôi. Gia đình là như vậy ha. Cùng dọn món ăn ra rồi cùng ăn chung với nhau. Nồi canh đậu hũ này ngon quá, đậu hũ trứng này ngon. Nhiều khi mình nấu như vậy mình quen miệng ha. Cứ nói là món ngon nhưng mà thật ra đúng thật, món ăn ngon là bởi vì do là mình cùng ăn với gia đình nè. Mình nấu xong mà mình còn ăn cùng với gia đình ha. Nó mềm mà nó sực ngon ghê. Bây giờ mình cắt nó ra nè. Sau khi mình đã chiên dạng chiên áp chảo thôi ha. Vì bản chất của cái nạc nọng heo này nó đã có cái vân mỡ rồi đó, và nó đã ra nó ra mỡ rồi đó, nên mình cũng để ít dầu và mình cũng chiên nhanh, bởi vì nó cũng chín rất là nhanh luôn. Chấm với nước mắm, tỏi ớt cho thật nhiều vào ha, hơi mặn chút xíu. Trời ơi nó ngon, ăn là chắc là hao cơm dữ lắm này, ngon quá trời. Con nít cũng thích ăn bởi vì nó mềm á, nó không có dai, nó không có bị khô, ăn rất là phù hợp cho mọi người luôn. Hôm nay nhà mình sẽ ăn thêm món rau xào ha, là bắp cải xào với cà rốt. Mình đã cho dầu nóng lên rồi, bây giờ mình cho cái đầu hành vào xào cho nó thơm ha. Đầu hành thơm lắm rồi nè, mình cho cà rốt vào. Nhà mình thì thích ăn rau á, nên bữa nào cũng có rau. Và xào khá một chút xíu. Cà rốt thì mình sẽ xào trước, bởi vì nó chín lâu hơn á. Rồi sau đó mình xào sơ một chút xíu cà rốt thì mình mới cho bắp cải vào. Mình cho muối vào nha. Khi nào xào rau mình cũng cho muối thì rau nó nhìn nó sẽ xanh hơn ha. Cho muối vào. Cà rốt được rồi nè, bây giờ mình sẽ cho bắp cải vào. Cho bắp cải xào chung với cà rốt ha. Mình sẽ cho một ít nước vào ha. Nước sẽ làm tạo ra hơi để cho cái bắp cải nó chín nhanh hơn á, nó giữ được cái vị ngọt ha. Là bởi vì là mình cũng không có sử dụng dầu nhiều đó, nên mình cho chút xíu nước vào để cho bắp cải nó chín nhanh ha. Có hơi nó chín nhanh nè. Cho bắp cải xào cà rốt nè ra đĩa thôi, để ăn chuẩn bị ăn nha. Có thêm hành lá lên trên
chua đậu hũ, bắp cải xào với chung với cà rốt, và nạc nọng heo chiên và chấm với nước mắm nha.